Móc cái này vào đây vào 1 2 3 triệu. Các bạn thấy chưa? Đấy, con quay nó sẽ ok, các bạn thấy chưa? Ok, các bạn thấy chưa? Ok, lần này suôn sẻ hơn rồi, một phát được ngay. Móc vào này, tiếp theo này, con quay nó có một khả năng đặc biệt đấy các bạn ạ, nó có thể trèo trên dây được. Nha. Ok, lần này suôn sẻ hơn rồi, một phát được ngay. Bóc vào này, chơi quay này có đặc biệt đấy các bạn ạ, nó có thể trèo trên đây được.
rồi các bạn.